Tụi Quân muốn sao? Ừ? Không khóc nhè. Tôm, con nói tôm. Rau, thú ăn rau đi. Ăn rau trước nha. Ăn rau trước xong rồi chờ tôm nguội ra ăn tôm. Chứ con muốn ăn gì? Muốn ăn tôm thôi hả? Con ăn rau trước đi nè. Nè cải thảo thú con thích nè. Nè cải xanh nè. Bá miệng đi con. Sao không ăn? Con ăn rau trước xong rồi mẹ mới luộc tôm cho con ăn. Thục con cho ăn phở. Tôi ăn phở không? Hử? Quân ơi, qua đây con. Lên. Em biết chân em thương em nhớ em tất cả vì em. Cầu mong sao duyên đẹp đôi ước bên cả cuộc đời là được mãi mãi gần em. Giống như còn lâu bận chưa chưa vì ngã cô lên với ngu anh chẳng hôm nay xa quá ai yêu không thể say vậy hỏi cười ra đi.